Thời gian gần đây thì hàn the xuất hiện dày đặc trên các mặt báo, từ các vụ phanh phui, bún phở, giò chả trộn hóa chất đến những cảnh báo liên tục về an toàn thực phẩm. Cái tên hàn the khiến nhiều người phải giật mình. Không ít gia đình đã bắt đầu hoang mang, thứ mình ăn hàng ngày có thực sự an toàn hay không? Vì sao một chất đã bị cấm từ lâu vẫn lén lút quay lại trong bát bún, trong một bát phở quen thuộc của chúng ta? Vậy hàn the là cái gì? Thực ra thì hàn the nó một cách rất dễ hiểu, nó không phải là một thứ sinh ra để mà ăn, mà nó là một loại hóa chất công nghiệp có tên khoa học là borax. Trong công nghiệp thì hàn the được coi là chất kỹ thuật, dùng đúng chỗ thì rất có giá trị. Nó được dùng trong sản xuất thủy tinh và gốm sứ. Nó giúp thủy tinh chịu nhiệt tốt hơn và ít vỡ hơn. Ở trong luyện kim, hàn the giúp làm sạch bề mặt kim loại khi hàn, giúp mối hàn bền và đẹp hơn. Hàn the cũng được dùng trong chất tẩy rửa, xà phòng, bột giặt vì khả năng làm mềm nước và hỗ trợ làm sạch. Ngoài ra nó còn được dùng trong việc làm chất chống mốc, diệt côn trùng, bảo quản gỗ, giấy và da. Và tất cả những cái ứng dụng này của hàn the thì đều có một điểm chung, đó là nó dùng ngoài cơ thể người hoặc là trong môi trường kỹ thuật, không liên quan gì đến việc ăn uống hoặc là cho vào mồm, vì cho vào mồm thì cực kỳ nguy hiểm. Tức là ngay từ ban đầu, hàn the đã không liên quan gì đến bếp núc, chợ búa hay là mâm cơm của chúng ta. Và cái điều khiến hàn the nguy hiểm nó không chỉ là cái việc người ta cho vào mồm của chúng ta, mà nó nằm ở chỗ ăn vào là không chết ngay. Thực ra nếu chỉ ăn một lượng nhỏ, cơ thể không phản ứng dữ dội tức thì, không nôn mửa cấp tính, không ngộ độc ầm ầm. Và chính điểm này khiến nhiều người lầm tưởng rằng mà có ăn hàn the chắc là cũng không sao. Nhưng vấn đề thì nằm ở cái chỗ khác. Hàn the là chất mà cơ thể con người không tiêu hóa được và cũng không đào thải được ra ngoài một cách hiệu quả. Nó đi vào cơ thể chúng ta rồi nằm lại ở đó, tích tụ dần theo thời gian. Giống như đổ rác mà hệ thống rác xử lý lại không đẩy ra được. Ngày hôm nay một ít, ngày mai một ít, tháng này một ít, năm này qua năm khác, độc tố cứ thế mà tích lũy rồi là nằm chồng lên nhau. Y học gọi cái kiểu ngộ độc này gọi là trường diễn. Trường diễn là một từ Hán Việt. Trường có nghĩa là dài, diễn ở đây có thể hiểu là diễn ra. Trường diễn có nghĩa là diễn ra trong một thời gian dài, âm thầm, tích lũy mà không bộc phát ngay. Nghĩa là không gây chết người ngay, nhưng phá hoại cơ thể con người một cách âm thầm, bền bỉ và rất khó để đảo ngược. Gan và thận là hai cơ quan lãnh đủ đầu tiên, vì đây chính là những nhà máy lọc của cơ thể. Khi phải xử lý những chất không thuộc về sinh học tự nhiên, gan và thận sẽ dần bị tổn thương. Lâu dài có thể dẫn đến suy giảm chức năng, rối loạn chuyển hóa, cơ thể mệt mỏi không rõ nguyên nhân, rồi là ung thư. Nguy hiểm hơn nữa là ảnh hưởng đến hệ thần kinh. Hàn the có thể xâm nhập vào tế bào thần kinh, gây suy giảm trí nhớ và giảm khả năng nhận thức, tức là ngớ ngẩn đi. Với người lớn, hậu quả đến chậm nên rất khó để mà liên hệ. Nhưng với trẻ con, hậu quả có thể nhìn thấy rõ hơn. Ví dụ, chậm phát triển trí tuệ, kém hấp thu dinh dưỡng, chậm tăng cân hoặc là học hành kém tập trung. Ngoài hàn the thì trong đời sống còn có nhiều chất độc trường diễn khác. Chúng ta đang nói đến chất độc trường diễn và hãy nói thêm một chút về cái này. Tức là đều là những cái chất không gây chết ngay nhưng mà tích lũy dần và phá hủy cơ thể một cách lâu dài. Các loại kim loại nặng như là chì, thủy, ngân chính là những cái nhóm điển hình. Chúng có thể xâm nhập thông qua nước, thực phẩm hoặc là những cái con cá biển lớn. Ăn một lần thì không sao, nhưng tích lũy lâu ngày sẽ gây tổn thương não, thận, xương và làm suy giảm trí nhớ, đặc biệt là nguy hiểm với trẻ con. Thuốc trừ sâu còn lại ở trong rau củ quả cũng được gọi là chất độc trường diễn. Một lượng nhỏ nhưng mà lặp đi lặp lại khiến gan và thận của chúng ta cũng như hệ miễn dịch phải chịu áp lực kéo dài, làm tăng nguy cơ rối loạn nội tiết và ung thư sau nhiều năm. Các loại phóc môn dùng để ướp hải sản hay bún phở có thể không gây ngộ độc cấp, nhưng ăn lâu dài cũng sẽ kích thích niêm mạc tiêu hóa, gây viêm mãn tính và làm tăng nguy cơ ung thư. Rồi là dioxin và những hợp chất hữu cơ bền vững chính là một dạng trường diễn nữa. Hậu quả thường chỉ lộ ra sau nhiều năm, liên quan đến suy giảm miễn dịch, dị tật và ung thư. Điểm chung của hàn the và những chất độc trường diễn này đó là mỗi lần tiếp xúc đều rất nhỏ, nhưng cộng dồn lại thì hậu quả là cực kỳ lớn. Nó không ập tới, nó không cảnh báo rõ ràng, nhưng khi chúng ta nhận ra thì cơ thể đã chịu tổn thương từ quá lâu rồi. Thế thì tại sao một cái chất độc nguy hiểm như vậy, một chất độc trường diễn như vậy lại đặc biệt xuất hiện và đặc biệt rất hay xuất hiện ở trong bún, trong phở, trong giò, trong chả? Thì phải đặt mình vào góc nhìn của người sản xuất nhỏ lẻ. Ở đây không phải là bênh ai cả, mà chúng ta để hiểu cơ chế và chúng ta chê trách họ. Bún và phở truyền thống nếu làm đúng cách thực ra thì rất là mong manh. Gạo xay ra bột, tráng bánh, ép sợi rồi là luộc lên. Không có chất bảo quản, không có phụ gia để tạo độ dai. Sợi bún đúng nghĩa thì thường hơi mềm, dễ đứt, sờ vào có cảm giác hơi dính tay. Để qua vài tiếng trong điều kiện nóng ẩm, tức là cái điều kiện thường xuyên ở Việt Nam chúng ta là bắt đầu có mùi chua nhẹ. Qua ngày là phải vứt đi.
Trong khi đó, hàn the cùng lúc giải quyết rất nhiều nỗi lo của người bán. Chỉ cần một lượng nhỏ, nó làm sợi bún trở nên dai một cách bất thường, kéo thì khó đứt. Bánh phở thì nhìn bóng, mịn, trông rất là ngon. Bánh cuốn thì căng láng, nhìn hấp dẫn hơn làm thủ công bình thường. Quan trọng hơn cả là để được lâu hơn rất nhiều mà không chua, không ôi, không thiêu. Tức là cùng một mẻ bún, nếu mà không dùng hàn the thì sáng làm trưa bán, chiều mà thừa thì phải vứt đi. Còn nếu có hàn the thì có khi tối vẫn bán được, thậm chí hôm sau vẫn chưa thấy hỏng. Cái lợi ích về mặt kinh tế là điều ai cũng nhìn thấy được. Chưa hết, cái hàn the này nó lại rẻ, dễ mua, dễ trộn và nó không mùi, không vị rõ ràng. Người ăn rất khó phát hiện nếu không có kiến thức hoặc không có xét nghiệm hóa học. Mà bình thường đi ăn thì hầu như là chúng ta là không có kiến thức và cũng chẳng ai mà mang đi xét nghiệm hóa học ngay xong rồi có ăn hay là không ăn. Dùng liều thấp thì cũng không gây ngộ độc cấp tính nên càng khó bị lộ. Chính sự kết hợp của việc nào là hiệu quả cao, nào là giá rẻ, nào là khó bị phát hiện khiến hàn the trở thành thứ ám ảnh trong những loại thực phẩm dạng bột và dạng sợi. Thực tế thì trên thế giới nó bị cấm dùng trong thực phẩm ở rất nhiều quốc gia chứ không riêng gì tại Việt Nam. Nổi bật nhất là Mỹ. Cơ quan quản lý thực phẩm Mỹ đã coi hàn the là chất không an toàn cho tiêu dùng, tuyệt đối không được dùng làm phụ gia thực phẩm. Nếu phát hiện mà có hàn the trong đồ ăn, sản phẩm sẽ bị thu hồi ngay. Tại Liên minh châu Âu, chúng ta vẫn gọi là EU, thì hàn the không nằm trong danh sách phụ gia được phép sử dụng. Nói cách khác, cho hàn the vào thực phẩm là vi phạm luật an toàn thực phẩm, có thể bị phạt rất nặng. Ở các nước châu Á như là Nhật Bản, Hàn Quốc, Singapore cũng cấm hoàn toàn hàn the trong thực phẩm. Đặc biệt tại Singapore, chỉ cần phát hiện sử dụng phụ gia cấm là có thể bị phạt tiền rất lớn. Ngay cả với Trung Quốc, từng có giai đoạn sử dụng một số loại ở trong thực phẩm, hiện nay cũng đã xếp hàn the vào danh sách phụ gia bị cấm sau nhiều vụ bê bối an toàn thực phẩm. Thế nhưng hàn the thì nó vẫn cứ đánh lừa cái cảm giác của chúng ta. Một điều rất trớ trêu là nhiều người Việt Nam đã quen với cảm giác dai, giòn, bất thường mà không nhận ra đó là dấu hiệu của can thiệp hóa học. Cụ thể là quán người ta cho hàn the vào rồi. Khi mà ăn bún thì nhiều người thích cái sợi bún này kéo nó khó đứt, nhai mãi mới nát. Ăn giò chả thì cắn nó phải sực sực và chắc nịch. Nhưng nếu quay lại cách làm truyền thống, bún gạo nguyên chất không có lý do gì để mà dai như vậy. Gạo là tinh bột mà chín là phải mềm, phải gãy, phải nát. Và cái kiểu dai đó chắc chắn rồi nó không đến từ gạo mà đến từ hàn the. Nói một cách khác, nhiều khi chúng ta tưởng là ăn ngon nhưng mà thực chất chúng là ăn quen cái kiểu có hóa chất rồi. Quen miệng với thực phẩm đã bị chỉnh sửa những cái cấu trúc bằng hóa chất đến mức khi đồ ăn làm đúng cách, làm một cách bình thường thì bị nói là bị bở, bị nát và không ngon. Bây giờ mà người ta cứ cho hàn the vào như vậy thì có nhận biết bằng cách nào hay không? Đây lại là một cái câu hỏi mà rất nhiều người quan tâm, nhưng mà câu trả lời thực sự là không dễ. Không có cách nào chắc chắn 100% bằng mắt thường. Những mẹo như là nhìn độ bóng, sờ độ dai, nếm cảm giác giòn chỉ giúp nghi ngờ chứ không đưa đến kết luận một cách chính xác được. Một số loại gạo khác nhau, một số cách làm khác nhau, một số điều kiện thời tiết khác nhau cũng ảnh hưởng đến độ dai, độ mềm của sợi bún, của sợi phở, của giò, của chả. Vì vậy, cảm quan thì chỉ mang tính chất tham khảo. Muốn chắc chắn phải đi xét nghiệm hóa học. Mà xét nghiệm hóa học thì làm sao mà làm được nếu mà làm xét nghiệm hóa học xong thì không kịp ăn. Đây chính là lý do vì sao hàn the dù bị cấm từ rất lâu nhưng vẫn chưa biến mất hoàn toàn khỏi thị trường. Thế nên nhiều người nói cứ chọn hàng có thương hiệu, có nhãn mác. Điều này thì cũng đúng nhưng không phải là chắc chắn tuyệt đối. Thực tế cũng đã có những vụ việc cho thấy ngay cả thực phẩm có tên tuổi, có lịch sử lâu năm nhưng vẫn gặp những vấn đề. Thế nên người tiêu dùng không kiểm soát được, người tiêu dùng không biết họ nhập cái gì đầu vào, không biết họ sản xuất như thế nào, không biết phụ gia gì được sử dụng, không biết là kiểm tra thực tế ra làm sao. Trong khi đó, chỉ cần một cái phần nào đó bị lỏng lẻo, bị can thiệp vào thì rủi ro sẽ đổ hết lên đầu, đổ hết vào bụng, đổ hết vào tương lai của người tiêu dùng. Vì vậy cảm giác không biết tin vào đâu của nhiều người cũng là có cơ sở. Vậy thì chúng ta phải làm gì để bảo vệ mình? Đúng là khi mà chúng ta tìm hiểu câu chuyện như vậy thì mới thấy là chẳng có cái giải pháp nào hoàn hảo cả. Chỉ có cách là giảm rủi ro. Chúng ta phải hiểu rằng thực phẩm hoàn hảo thì đôi khi nó lại bất thường nên phải cẩn trọng. Hiểu rằng những cái thứ làm thủ công, không phụ gia có thể là không đẹp mắt, không để lâu được. Hiểu rằng trẻ con chính là những cái đối tượng cần được bảo vệ nghiêm ngặt nhất vì tác hại tích lũy với trẻ con là nặng nề hơn rất nhiều so với người lớn chúng ta. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Chúc các bạn có thật nhiều sức khỏe. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt